Khi bạn mở Xnet lên, chọn giao dịch dầu US30 hay là SPX 500 thì rất nhiều người mặc định rằng mình đang trade filter giống như trên sàn CME, giống như dân chuyên nghiệp bên Mỹ. Thậm chí có người còn gọi luôn là trade Xnet filter. Nhưng mình chia sẻ thật với các bạn rõ ràng ngay từ ban đầu rằng trade trên Xnet không phải là trade filter thật, mà 100% sản phẩm đều là CFD. Vậy câu hỏi đặt ra là nếu không phải filter thì tại sao biểu đồ lại giống filter đến vậy? Tại sao dầu, chỉ số, US30, vân vân lại chạy giống như hợp đồng tương lai? Video này sẽ giúp các bạn hiểu rõ đúng bản chất để trade cho đúng kỳ vọng và không bị ảo tưởng sản phẩm nhé. Đây là channel X Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Trước hết thì cần phải khẳng định lại rõ ràng, Xnet không có filter thật. Xnet là sàn CFD, sàn giao dịch OTC. Bạn không sở hữu tài sản gốc mà bạn chỉ trade theo chênh lệch giá. Vì vậy không có hợp đồng tương lai thật, không có chuyển giao hàng đầu và không có đáo hạn bắt buộc kiểu CME. Cái mà các bạn thường gọi là Xnet filter thực chất là CFD được tham chiếu giá từ filter. Hai khái niệm này khác nhau rất là xa và nếu như không hiểu rõ thì bạn sẽ trade sai cách. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu filter và CFD khác nhau ở điểm nào. Filter hợp đồng tương lai xịn. Hợp đồng filter có đặc điểm rằng giao dịch trên sở tập trung CME, NYMEX hoặc là ICE vân vân có ngày đáo hạn cụ thể. Ví dụ như là hợp đồng dầu tháng 9 đến một ngày nhất định nào đó thì bắt buộc phải đóng. Nếu không đóng thì có thể bị ép giao nhận hàng thật với hàng hóa. Có volume thật, mỗi cái nến là một dòng tiền thật của thị trường, quỹ quỹ rất là lớn. Một hợp đồng E-mini S&P 500 có hàng chục nghìn USD. Filter là cuộc chơi của quỹ, tổ chức và trader có vốn lớn. CFD trên Xnet, thứ bạn đang trade mỗi ngày. CFD là hoàn toàn khác, giao dịch phi tập trung OTC và bạn đang đối ứng với sàn không có đáo hạn bắt buộc. Bạn có thể giữ lệnh vài ngày, vài tháng, thậm chí là cả năm miễn chịu được phí swap. Volume bạn thấy trên MT4, MT5 không phải là volume của thị trường, chỉ là tiếp volume nội bộ của Xnet. Đây là điểm mà rất là nhiều trader nhầm lẫn khi nói Xnet filter. Vậy thì tại sao biểu đồ Xnet lại giống filter? Đây là phần quan trọng nhất để bạn không còn bị rối nữa. Bởi vì cơ chế cấp giá Brafit, mặc dù Xnet chỉ cung cấp CFD, nhưng giá của các sản phẩm như là dầu, US30, SPX 500 được tham chiếu từ giá filter thật đang chạy. Nói đơn giản, filter là vật gốc, còn CFD Xnet là cái bóng của nó. Vì vậy, xu hướng sẽ giống nhau, mô hình giá giống nhau và tin tức tác động tương tự, nhưng cách vận hành không giống nhau. Và cơ chế đáo hạn ảo điểm khác filter thật. Với filter thật thì đến ngày đáo hạn thì các bạn phải đóng, biểu đồ bị ngắt quãng và phải roll sang hợp đồng mới. Còn với CFD trên Xnet thì không bắt buộc đáo hạn, nhiều mã là giá spot hoặc là rolling filter là tự động gia hạn. Ví dụ, US trên Xnet bạn có thể giữ lệnh liên tục, không bị ép đóng khi mà hợp đồng dầu bắt đầu đáo hạn, không bị giãn đoạn biểu đồ. Và đây chính là lợi thế rất lớn của Xnet CFD so với filter thật, đặc biệt với trader nhỏ lẻ. Thứ hai là chỉ số và cổ tức. Với các chỉ số như là US30 và SPX 500 thì Xnet thường không thu swap qua đêm ở một số loại tài khoản nhé, nhưng sẽ có điều chỉnh cổ tức. Đây là cách sàn mô phỏng đúng hành vi của thị trường filter và index thật. Vậy thì trader cá nhân nên chọn filter hay là CFD trên Xnet? Đây là một câu hỏi rất nhiều trader Việt thắc mắc, đặc biệt với những người mới đang giao dịch với quy mô vốn vừa và nhỏ. Để trả lời chính xác thì chúng ta cần nhìn vào hai yếu tố cốt lõi là rào cản vốn và chi phí giao dịch. Đầu tiên về rào cản vốn, sự khác biệt rất là lớn. Đối với filter thật giao dịch qua sở thì yêu cầu quỹ ban đầu rất là cao, biến động mạnh, rủi ro lớn nếu như không biết quản lý vốn tốt. Phù hợp hơn với các tổ chức này, quỹ hoặc là trader chuyên nghiệp có vốn lớn. Thực tế thì không phù hợp với đa số trader cá nhân tại Việt Nam. CFD trên Xnet thì vốn nhỏ vẫn giao dịch được và có thể vào lệnh từ 0,01 lot cực kỳ linh hoạt, hỗ trợ đòn bẩy cao phổ biến như là 1/200, 1/400, thậm chí là lên đến 1/2000. Chính vì giúp đảm bảo rào cản vốn mà CFD ra đời nhanh chóng và trở thành hình thức giao dịch phổ biến nhất với trader cá nhân trên toàn cầu. Thứ hai là chi phí giao dịch.
Filter thật thì khi sàn filter qua sở, trader đánh rất là nhiều loại chi phí như là phí dữ liệu giá, phí giao dịch của sở, phí môi giới, commission cố định và gần như không thể tối ưu. Tổng chi phí cao và khó kiểm soát với tài khoản nhỏ. CFD trên Xnet thì chi phí được đơn giản hóa và chủ yếu gồm Bit, Swap và đặc biệt là có tài khoản miễn phí Swap rất phù hợp với trader dự lệnh lâu ngày và trader trade theo phong cách swing hoặc là bottom. Vậy nên chúng ta có thể kết luận rằng với phần lớn trader cá nhân, đặc biệt là trader Việt thì vốn không quá lớn, cần linh hoạt trong quản lý rủi ro, muốn tối ưu chi phí và dễ tiếp cận. CFD trên Xnet rõ ràng là một lựa chọn dễ thở, linh hoạt và thực tế hơn nhiều so với filter thật. Gọi Xnet là filter cho dễ hiểu, nhưng bạn cần phải nhớ một điều rằng không phải trade filter thật và bạn đang trade CFD tham chiếu filter. Điều đó không xấu, ngược lại thì nó sẽ giúp bạn linh hoạt hơn, không lo đáo hạn, vốn nhỏ vẫn tham gia được, đặc biệt phù hợp với trader Việt. Quan trọng không phải là tên gọi mà bạn hiểu được mình đang trade cái gì. Nếu như video này giúp bạn hiểu đúng về Xnet Filter thì đừng quên nhấn like để ủng hộ kênh Xtrading và subscribe kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo chia sẻ về thị trường nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau của kênh Xtrading nhé.